Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò thốt nốt, bánh bò xốp bông và mềm. Thì mình để 2 ngày bánh vẫn mềm ngon và có cái độ béo từ nước cốt dừa nè. Thì cái độ ngọt thanh tự nhiên từ đường thốt nốt nó sẽ ngon hơn so với đường cát. Các bạn không có sợ bị ngán, rất là nhẹ và xốp luôn. Dễ làm lắm thì mình mời các bạn cùng vào bếp và cùng thực hiện món bánh ngon này nha. Mình chuẩn bị đây là 200g bột gạo, thì bột gạo lọc hay là bột gạo tẻ loại mịn thì nó ngon nha. 100g bột mì số 8, 100g bột năng hiệu nào cũng được, 3 loại này là 300g. Với 300g bột thì mình dùng 400ml nước cốt dừa ép ra từ 300g dừa. Chút xíu muối, 150g đường thốt nốt là 1 viên rưỡi á. Thêm 1 muỗng vung cà phê men khô. Đường thốt nốt này các bạn sẽ cắt ra nhỏ nhỏ, mỗi một viên vậy là 120g nè, mình dùng một khoảng không tới 1,5 viên ha, 150g. Cắt nhỏ xong thì cho hết toàn bộ vô trong cái nồi hay là cái chảo. Mình sẽ dằn thêm muối để bánh nó đậm đà hơn á. Các bạn sẽ cho lên trên bếp. Mình nấu với lửa nhỏ để cho đường nó tan ra thì nó sẽ có cái màu đẹp hơn. Bây giờ bắt đầu nó nóng, nó tan nè. Các bạn đừng có cho nước vô ha. Mình làm cái bước này giúp cho đường nó lên màu đậm và nó thơm nữa. Cứ khuấy đều vậy nè, thì đường nó sẽ tan ra từ từ. Đường đã tan hết thì bây giờ thấy nó hơi sệt sệt vậy nè ha. Vậy là được rồi đó. Các bạn sẽ cho cái lượng nước cốt dừa mình chuẩn bị vô đây. Tiếp tục mình bắt lên trên bếp và mình nấu tiếp ha. Nấu cho đường này nó tan ra trở lại á, tại vì nước cốt nó nguội. Mình nấu một chút nữa cho nó tan hết rồi thì tắt bếp và chờ cho cái phần đường này nó nguội hẳn luôn. Tiếp theo thì mình đi pha bột. 100g bột mì là tương đương 10 muỗng canh lưng và 2/3 chén á. 3 loại bột mình cho vào hết luôn. Men 1 muỗng cà phê vung lên 5g. Sẽ trộn sơ cái nha. Bánh này nó sẽ có cái độ xốp mềm và có độ dai. Mình dùng tới 3 loại bột cộng lại, bánh nó ngon hơn. Trộn sơ cái cho men nó đều với bột. Nước cốt dừa và nước đường thốt nốt nó sẽ còn hơi ấm tay nhẹ nhẹ, các bạn cho vô hoặc là nguội hẳn luôn chứ không có được nóng. Nếu mà nóng là làm chết men thì bánh không có nở được. Mình cho vô xong thì mình sẽ khuấy đều lên. Đối với bánh bò xốp thì các bạn không có cần phải nhồi, mình chỉ cần khuấy cho bột nó tan đều và nó mịn là được à. Phần bột mình sẽ khuấy đều vậy nè. Khuấy cho nó tan. Thì mình khuấy không vậy nó sẽ không có tan kỹ, cho nên là các bạn khuấy sơ xong rồi mình sẽ rây nó lại. Không có cần phải nhồi, nếu mà nhồi kỹ quá nó sẽ ra cái bánh bò rỉ tre. Mình rây nó lại vậy nè, để cho bột nó mịn. Bột sẽ hơi đặc thì bánh nó mới xốp, còn các bạn làm bột mà lỏng quá là bánh nó bị chai nha, ăn không có ngon. Đây hỗn hợp bột của mình đã rây mịn rồi. Thấy cái bột nó sẽ sệt sệt vậy nè, và nó có cái màu đẹp từ đường thốt nốt á. Vậy là được rồi nè. Bây giờ mình sẽ đậy lại và mình sẽ ủ bột. Tùy theo thời tiết nóng hay là lạnh thì thời gian ủ từ 1 tiếng cho đến 1,5 tiếng đồng hồ. Bột này thì mình ủ được 1,5 tiếng á, tại trời cũng hơi mát. Thì dùng cái khuôn này là khuôn 22. Các bạn quét sơn lớp dầu để chống dính, thì khi mà mình hấp bánh bánh không có bị dính khuôn. Quét đều lên trên xung quanh cái thành khuôn luôn. Đem hấp cho cái khuôn này nóng lên nha, và nước trong nồi phải sôi. Bây giờ thì mình sẽ lấy phần bột này ra. Bột nó nở lên gấp đôi là bánh sẽ được, cho nên là các bạn cũng không cần phải canh thời gian, miễn sao thấy cái thau bột á mà nó nở lên gấp đôi là được à. Sẽ khuấy đều lên cho nó xẹp trở lại nha, những cái bong bóng nó bể đi. Phần bột mà mình làm kỹ á, thì khi hấp lên á bánh nó mịn.
Nước trong nồi cũng đã sôi thì cái khuôn á, mình hấp nó cũng nóng rồi đó. Các bạn sẽ cho hết phần bột vô. Khuôn nóng á, thì bánh mình cho vào á, nó cũng không bị chai nè. Và nước sôi thì các bạn hấp bánh nó sẽ dễ nở hơn. Cho vô hết thì đậy nắp lại, các bạn hấp lửa lớn nha, 20 phút. Sau 20 phút á, thì mình tắt bếp, xong rồi cái mình chờ thêm 5 phút nữa mở nắp ra. Mình mở nắp ra từ từ, giúp cho bánh nó không có bị sẹp trở lại. Bánh nở là nó sẽ nở luôn nha. Đây cũng là bước quan trọng giúp bánh bò không có bị chai sẹp khi mà các bạn mở nắp đột ngột á. Mình lấy khuôn bánh ra thì mình chờ cho nó nguội rồi mình hãy lấy ra khỏi khuôn. Tại vì nếu còn nóng á, thì nó khó tróc lắm. Bánh nở đều, có cái màu vàng đẹp ha, và bóng lưỡng ha. Bánh này các bạn cho thêm nước cốt dừa thì bánh nó ngon. Còn nếu không thích béo thì dùng sữa tươi không đường. Bánh cực kỳ nhẹ tay luôn. Bánh xốp mềm thì các bạn cầm lên nó nhẹ lắm. Còn nếu nó bị chai thì nó sẽ nặng và không có thành công. Sẽ cắt bánh ra. Có độ dai nè, độ mềm và độ xốp. Hòa cùng với đường thốt nốt và nước cốt dừa nữa. Cái bánh nó sẽ ngon, đủ vị hơn. Xốp giống như là cầm cái bông mút vậy. Nó nhẹ à. Ở trên thì nó láng mịn, xung quanh thì nó xốp mềm. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Món bánh bò đường thốt nốt vừa dễ làm mà vừa ngon nữa. Rất là mềm luôn á. Bánh thì ăn phải có độ béo và độ ngọt, ăn nó mới ngon. Còn các bạn làm mà nó lạc quá thì cũng không hấp dẫn. Rất là xốp ha. Từ bên trong ra bên ngoài bánh xốp đều và mềm nữa. Thì làm vậy các bạn để qua ngày ăn vẫn mềm ngon. Có độ ngọt thanh nè, thì mình làm đường thốt nốt á, ăn nó không có bị gắt đâu, không có bị ngán. Béo nước cốt dừa nữa. Béo béo, thơm thơm, có độ dai, độ mềm và độ bông xốp. Thì bỏ ra chút xíu thời gian thôi mà các bạn có nguyên một cái ổ bánh bò vừa ngon, hấp dẫn nữa, cho cả gia đình cùng thưởng thức luôn. Chỉ với 300g bột mình ra một khuôn bánh rất là lớn luôn. Bên dưới thì xốp nè ha. Thì nếu mà ăn không hết á, các bạn có thể cho vào ngăn đông tủ lạnh, mình để khi nào ăn đem ra hấp ăn cũng ngon nữa. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem video ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.